Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 132, sau khi Vương Lâm đi sang La Thiên Tinh Vực thì ngay lập tức mấy lão quái cũng hợp lực đưa Tham Lang đuổi theo nam chính đoạt lại bảo vật. Thời gian qua đi, không lâu sau cảnh vật bây giờ đã ở tại La Thiên Tinh Vực, giữa không trung chỉ thấy 4 tu sĩ trẻ đang điều khiển tinh la bàn chạy thục mạng. Lúc này, sắc mặt 4 người ai nấy đều sợ hãi, liên tục ngoái nhìn về phía sau, truy đuổi sát nút họ là một dải sương mù màu xám khổng lồ. Lại gần mới nhìn rõ, đây là đám minh vụ trùng, một loài có khả năng tàn phá nguyên thần. Lúc này, 4 người ở trên la bàn đan dược đã cạn dần, tinh lực suy kiệt, họ chỉ còn biết hy vọng vào viện binh từ gia tộc. Đúng lúc ngàn cân treo sợi tóc, Vương Lâm đột nhiên từ vòng xoáy truyền tống rơi xuống, nhìn thấy mấy người kia, Vương Lâm liền đi tới. Khi Vương Lâm tiến lại gần bất ngờ, đám minh vụ trùng run rẩy dạt ra hai bên không dám tiến gần. Chứng kiến cảnh tượng đó, 4 người kia hét lớn: "Tiền bối, vạn bối là người của Nhiễm gia, Nhiễm Vân Tinh bị minh vụ trùng vây hãm, nếu tiền bối ra tay cứu giúp, Nhiễm gia chắc chắn sẽ báo đáp." Nghe vậy, Vương Lâm không nói gì, ánh mắt nhìn qua rồi thu lại khiến đám côn trùng lập tức ập vào tấn công 4 người dữ dội hơn. Trong cơn hoảng loạn, Tôn Huyết Sơn hét lớn: "Tiền bối, ở đây chúng ta có một viên xích diệu thạch, nếu tiền bối cứu, chúng tôi sẽ dùng nó để báo đáp." Nghe thế, Vương Lâm chỉ lạnh lùng cất tiếng hỏi: "Hợp Vân Thánh ở đâu?" Lập tức, một tên vội vàng đáp lời. Sau đó, hắn liền chỉ hướng cho Vương Lâm và hứa sẽ dẫn đường đến đền ơn anh ấy. Đến đây, Vương Lâm mới hành động, anh ấy giơ tay lên, những tia lôi điện chân chính từ trên trời cao liền bùng nổ phóng xuống. Tức thì, đám vụ trùng vốn cực kỳ sợ sấm sét, nay gặp phải lôi uy thực thụ thì kinh hãi hí lên điên cuồng và rút lui tháo chạy. Sau khi được Vương Lâm giải vây, 4 tu sĩ trẻ lập tức tiến lại gần ân nhân. Tiếp theo, Nhiễm Nguyệt tiến lên cung kính hỏi: "Vạn bối là người của Nhiễm gia Cửu đại tộc, xin hỏi tiền bối có phải là Lôi Tiên sứ giả?" Nghe được câu hỏi này, Vương Lâm không đáp mà vẫn im lặng. Thấy vậy, mấy người kia liền tiến lên vội vàng cung kính hỏi: "Tiền bối muốn đi Nhiễm Vân Tinh sao? Vạn bối sẽ nguyện vì ngài dẫn đường." Lời hắn vừa dứt, Vương Lâm liền lấy ra ngân long làm thú cưỡi, sau đó 5 người liền ngồi lên lưng nó và tiến về nơi xa. Vừa đi, Vương Lâm vừa hỏi: "Lân cận Nhiễm Vân Tinh có tu chân tinh nào khác nữa không?" "Có, đó là Thiên Huyễn Tinh, một trong 5 đại chủ tinh lệ thuộc Bắc vực Nhiễm Vân Tinh, xung quanh đó còn có rất nhiều sao lệ thuộc cùng tồn tại." Nghe vậy, Vương Lâm lẩm bẩm: xem ra La Thiên Tinh vực chia ra làm 4 phía, đông tây nam bắc, chỗ chớp mắt chính là Bắc vực. Nhìn Vương Lâm trầm ngâm, một tên lại hỏi: "Tiền bối đã cứu mạng, không biết tên ngài là gì?" Đáp lại, Vương Lâm bình thản nói: "Hứa Mộc." Lời anh ấy vừa dứt, kẻ mạnh nhất là Nhiễm Nguyệt giật mình vội vàng cúi đầu, sau đó lại hỏi: "Không biết Hứa tiền bối đến từ đâu?" "Đông Lâm Tinh, người biết không?" Nghe thấy cái tên này, ánh mắt tất cả như Vương Lâm rơi vào hoảng loạn. Theo bản năng, bọn họ lùi ra phía sau vài bước, sắc mặt tái nhợt. Thấy vậy, Vương Lâm hỏi lại: "Các ngươi biết Đông Lâm Tinh sao?" "Tiền bối, Đông Lâm Tinh chính là La Thiên Đông vực, sau này còn có một cái tên khác nữa là Đông Lâm Sát Tinh." Trả lời xong, trong đầu mấy người này đều lẩm bẩm vài câu, điều này cũng bởi những người đi ra từ Đông Lâm Tinh đều là sát nhân khủng bố. Sau vài ngày bay lượn, một tinh cầu màu xanh thủy lam xinh đẹp hiện ra, đây chính là Nhiễm Vân Tinh, nơi có linh lực dồi dào. Đến đây, Vương Lâm liền lên tinh la bàn và tách khỏi 4 người kia. Ở lại, 4 người sợ hãi đến toát mồ hôi, sau khi Vương Lâm xa khuất, họ lập tức chạy về gia tộc, đem hết tất cả mọi chuyện kể cho mọi người. Còn Vương Lâm, ngay khi vừa tiến vào, anh ấy lập tức cảm nhận được 3 luồng thần thức cực mạnh quét qua, một vấn đỉnh trung kỳ và 2 vấn đỉnh sơ kỳ. Nhận thấy sự phân chia thế lực ở đây khá đơn giản so với sự khốc liệt của tu chân liên minh, Vương Lâm quyết định chọn phương án ẩn thân. Rất nhanh, anh ấy thu liễm tu vi xuống mức kết đan hậu kỳ, thay đổi diện mạo thành một tu sĩ bình thường để tránh sự chú ý của các lão quái vật. Không lâu sau, Vương Lâm tìm đến một tòa thành trì uy nghiêm có treo biển Tôn gia. Tại đây, hắn đóng vai một tu sĩ ngoại lai đến tìm chỗ tu luyện. Tại khu vực thành Bắc chuyên dành cho khách trú ngụ, Vương Lâm gặp một gã thanh niên giữ cửa có tu vi nguyên anh nhưng thái độ rất hống hách. Thế nhưng không để tâm nhiều, Vương Lâm nhanh chóng bỏ qua hắn và chọn ra mật thất rẻ nhất, chấp nhận cái nhìn khinh miệt của gã thanh niên kia. Trong khi Vương Lâm đang tìm chỗ trú chân, thì tại một góc khác của tinh vực, đại trưởng lão huyện gia đang dẫn theo Liễu Mi trở về La Thiên Tinh vực. Còn Vương Lâm, sau khi nhận phòng, anh ấy liền kết ấn, sau đó liền đánh ra từng đạo ấn ký gia cố cho cấm chế có sẵn, khiến uy lực phòng hộ tăng lên gấp bội. Tiếp theo, Vương Lâm quan sát nơi này một lượt, anh ấy lấy tinh ngọc ra thì thấy nó đã cạn kiệt, không đủ để cho mình duy trì tu luyện hàng ngày. Đến đây, Vương Lâm quyết định luyện khí để đổi lấy tinh ngọc, thay vì dùng sức mạnh đi tranh đoạt dễ khiến bại lộ tung tích. Rất nhanh, Vương Lâm lấy ra các vật liệu luyện khí, dùng nguyên thần khí hòa tan và đúc thành 3 pháp bảo. Đầu tiên là một thanh phi kiếm, tiếp theo là một chiếc gương đồng dung nhập tuế nguyệt ý cảnh, cuối cùng là một cây châm cài tóc chứa đựng những biến ảo của Thiên Huyễn Vô Tình Đạo. Dù chất lượng phôi chưa bằng tiên bảo thực sự, nhưng nhờ có ý cảnh thần thông và khả năng sử dụng tiên lực, chúng được gọi là ngụy tiên bảo. Đặc biệt, Vương Lâm còn đặt các phong ấn cấm chế phức tạp lên pháp bảo và tạo ra ngọc giản chứa bí quyết phá giải, khiến kẻ lạ không thể sử dụng.
Hôm sau, khi ánh mặt trời bao phủ thành trì, Vương Lâm kết thúc việc luyện chế và bước ra ngoài. Hắn cảm thấy tâm hồn bỗng trở nên yên bình lạ thường. Khi đi ngang qua núi đá, anh ấy thấy gã thanh niên Nguyên Anh lúc trước mình gặp vẫn ngồi đó thổ nạp. Thấy Vương Lâm đi ngang qua, hắn vẫn yên lặng và giữ thái độ khinh khi. Khi Vương Lâm tiến đến hỏi thăm nơi buôn bán pháp bảo tốt, gã kia chỉ lạnh lùng ném lại 3 chữ bảo hợp lâu rồi lại nhắm mắt tu luyện. Nghe vậy, Vương Lâm liền tìm đến thành Đông, nơi tập trung những cửa hàng hoành tráng của giới tu sĩ. Tại đây, hắn bị thu hút bởi những khối linh thạch khổng lồ được trưng bày để phô trương sức mạnh, đặc biệt là thanh trúc các với phong cách thanh lịch. Tuy nhiên, Vương Lâm quyết định ghé vào bảo hợp lâu trước. Tại cửa, hắn bị Lô Phong, một nam tử trung niên ngăn lại và tuyên bố quy tắc 2 không tiến, 1 không ra. Điều này có thể hiểu, tu vi giới Nguyên Anh không tiến, không có đủ 10 vạn linh thạch cũng không tiến vào mà không giao dịch thành công thì không ra. Thế nhưng, khi Vương Lâm đưa thanh phi kiếm vừa luyện chế ra để chào hàng, Lô Phong chỉ liếc mắt nhìn rồi cười nhạo xua đuổi. Đáp lại hắn, Vương Lâm liền tỏa ra ánh mắt lạnh lẽo như băng giá vạn năm, rồi quay đầu, ánh mắt khiến Nguyên Anh của Lô Phong suýt chút nữa sụp đổ. Đúng lúc này, một lão già họ Tôn từ trong lầu bước ra, nhìn theo bóng lưng Vương Lâm với một sự nghi hoặc mơ hồ nhưng không kịp ngăn lại. Rời khỏi sự hống hách của bảo hợp lâu, Vương Lâm bước vào thanh trúc các. Trái ngược hoàn toàn, người cai quản ở đây là một văn sĩ trẻ tuổi có tu vi hóa thần sơ kỳ tên Tôn Mặc. Hắn vô cùng nhiệt tình. Khi Vương Lâm đưa ra thanh phi kiếm, vị văn sĩ này liền nhận lấy rồi xem xét kỹ. Ngay khi thần thức vừa chạm vào bên trong thanh kiếm, gã thanh niên lập tức biến sắc, đôi mắt mở to đầy khiếp sợ khi nhận ra sức mạnh bên trong. Khi hắn thử kích hoạt thần thông, thanh kiếm lập tức thực hiện thuần di, xuyên thấu khối linh thạch thượng phẩm mà không để lại tiếng động. Đến đây, hắn lập tức nâng giá mua lên 15 vạn linh thạch, nhưng Vương Lâm chỉ hỏi, nơi này của ngươi có tu sĩ anh biến không? Lời anh ấy vừa dứt thì đột nhiên, một lão già áo xanh tu vi anh biến hậu kỳ xuất hiện. Vừa tới, lão già này lập tức cảm nhận được giá trị của thanh kiếm. Khi lão chạm vào đạo lôi điện trên thân kiếm, một tiếng nổ nhẹ vang lên khiến lão bị đẩy lùi, sắc mặt tái nhợt nhưng ánh mắt lại rực lên niềm vui sướng. Hắn lập tức nhận ra đây không phải là linh bảo mà là một ngụy tiên bảo có chứa tiên lực, thuật đại Nazi và đặc biệt là lôi điện kỳ dị. Đến đây, hai người liền tiến hành giao dịch. Lần này, Vương Lâm ra giá 3.000 tiên ngọc. Đáp lại, lão già không chút do dự mà lập tức đồng ý. Tiếp theo, Vương Lâm lại tiếp tục lấy ra chiếc gương đồng. Lần này, lão già thực sự mất bình tĩnh, thất thanh thốt lên nói, kế thừa ngụy tiên bảo. Phải biết rằng, trong giới tu chân, pháp bảo có năng lực kế thừa quý giá hơn gấp nhiều lần pháp bảo thông thường. Bởi vậy, Vương Lâm ra giá 5 vạn tiên ngọc. Thế nhưng, con số này khiến lão già do dự, vì đó là toàn bộ vốn liếng lão tích lũy cho việc đột phá vấn đỉnh. Đứng trước sự do dự của lão già, Vương Lâm vẫn giữ thái độ thong dong, bình thản. Thực chất, trong đầu anh ấy đã tính toán kỹ, nếu lão già kia mua, mình sẽ có tài nguyên tu luyện, nếu lão muốn đoạt bảo, mình sẽ có lý do để phòng vệ. Suy tính một hồi, lão già kia quyết định không tham lam. Cuối cùng, lão chấp nhận chi ra một lượng lớn tiên ngọc để sử dụng chiếc gương đồng cùng ngọc giản kế thừa, sau đó lập tức rời khỏi thanh trúc các. Thế nhưng, Vương Lâm vừa rời cửa hàng thì anh ấy nhận ra ngay một đạo thần thức đang bám theo mình. Thay vì né tránh, Vương Lâm cố tình đi chậm lại theo tốc độ của một tu sĩ kết đan, dẫn dụ kẻ bám đuôi ra khỏi thành. Khi cách thành vài ngàn dặm, một bàn tay sương mù đen quỷ dị bất ngờ chụp tới. Đối diện với nó, Vương Lâm chỉ nhẹ nhàng phất tay, một luồng tiên lực khổng lồ bùng nổ, đánh tan màn sương, khiến một tu sĩ Nguyên Anh suýt bỏ mạng. Đến đây, kẻ này kinh hãi tháo chạy về trung tâm Tôn gia kêu cứu. Đuổi theo hắn, Vương Lâm trực tiếp áp sát phủ đệ Tôn gia. Đám tu sĩ canh gác định dùng vũ lực trấn áp, nhưng chỉ cần một cái vung tay áo, Vương Lâm đã thổi bay tất cả bằng một trận cuồng phong uy áp. Thấy vậy, ba vị trưởng lão Tôn gia bao gồm cả lão già vừa giao dịch với Vương Lâm xuất hiện với vẻ mặt âm trầm. Ngay lập tức, họ định dùng thế lực gia tộc để trấn áp. Đáng tiếc, đối diện với công kích, Vương Lâm vẫn lạnh lùng, anh ấy trực tiếp phóng ra uy áp khổng lồ. Đến đây, ba lão già anh biến lúc này mới kinh hoàng, nhận ra họ đang đối mặt với một sự hiện diện vượt xa tầm hiểu biết. Đúng lúc đó, một lão già hắc y có tu vi anh biến viên mãn xuất hiện, trên người thấp thoáng đạo khí của vấn đỉnh. Không chậm trễ, lão hắc y lập tức nhận lỗi và nhượng bộ hoàn toàn. Đến đây, Vương Lâm lạnh lùng hỏi, đưa ra 20 vạn tiên ngọc, việc này bỏ qua. Nghe thấy con số khổng lồ, lão hắc y vẫn cúi đầu chấp thuận và xin hẹn 3 ngày để gom đủ từ bổn ra. Sau khi Vương Lâm rời đi, lão áo đen kia mới thở dài nhẹ nhõm. Và liệu rằng tiếp theo, tại nơi này Vương Lâm sẽ gặp những rắc rối gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 133 và 134 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!